Các bạn thân mến, năm 1943, khi Thế chiến thứ hai bước vào giai đoạn khốc liệt nhất, mọi ánh mắt đều đổ dồn vào một điểm nóng trên bản đồ nước Nga, vòng cung quốc sở. Tại đây, hai cỗ máy chiến tranh khổng lồ, Đức Quốc xã và Hồng quân Liên Xô lao vào nhau trong một trận đánh xe tăng lớn nhất, dữ dội nhất và cũng mang tính quyết định của toàn mặt trận phía Đông. Với gần 1.200 xe tăng, 4.000 máy bay và gần 2 triệu binh lính, trận chiến tại Quốc Sơ không chỉ là một cuộc đọ sức về hỏa lực mà còn là một trận chiến ý chí, chiến lược và sức bền. Trong chuỗi video đặc biệt nhiều tập này, 4K Discovery sẽ đưa các bạn vào từng giai đoạn của cuộc đối đầu lịch sử, từ âm mưu của Hitler và kế hoạch chiến dịch Citadel đến trận thế phòng thủ chiều sâu huyền thoại của Liên Xô và những trận đánh mang tính biểu tượng như Prokhorovka, nơi thép nóng đâm vào thép nóng. Đây là trận chiến đã thay đổi cục diện Thế chiến thứ hai và mở đường cho cuộc phản công quyết định từ phương Đông. Hãy thắt dây an toàn vì bạn sắp phải chứng kiến thép, lửa và số phận của cả một châu lục va chạm trên mảnh đất Quốc sở. Trận vòng cung Quốc Sơ, lịch sử Nga còn gọi là chiến dịch phòng ngự phản công Quốc Sơ, là một trong những chiến dịch lớn nhất trên chiến trường Xô Đức trong chiến tranh thế giới thứ hai, kéo dài từ ngày 5 tháng 7 đến ngày 23 tháng 8 năm 1943 giữa quân đội Liên Xô và quân đội Đức Quốc xã tại vùng đồng bằng giữa các thành phố Quốc Sơ, Orion, Belgorod và Kharkov thuộc Liên Xô cũ, nay thuộc miền Tây nước Nga và Đông Ukraine. Trong chiến dịch này, có trận đánh nổi tiếng là trận đấu xe tăng lớn nhất trong lịch sử các cuộc chiến tranh, bắt đầu từ ngày 10 tháng 7 tại Prokhorovka và lên tới đỉnh điểm là ngày 12 tháng 7 tại cánh đồng Prokhorovka. Trong 3 ngày, hai bên đã tung vào trận đánh những binh đoàn xe tăng hùng mạnh nhất với tổng số lên tới 1.200 xe tăng và pháo chống tăng tự hành. Chiến dịch Quốc Sơ gồm có 2 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là giai đoạn Đức Quốc xã tấn công từ ngày 4 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7. Giai đoạn thứ hai là giai đoạn Liên Xô phản công từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 23 tháng 8. Với thắng lợi thuộc về phía quân đội Xô Viết, trận vòng cung Quốc Sơ đã trở thành một trong những chiến thắng bước ngoặt quan trọng của họ trong cuộc chiến này, đánh dấu sự xuống dốc của quân đội Đức Quốc xã trên chiến trường Xô Đức cũng như trong chiến tranh thế giới thứ hai. Sau trận tấn công cuối cùng của Hitler trên mặt trận phía đông này, quân đội Đức Quốc xã đã mất hẳn quyền chủ động tấn công chiến lược và rơi vào thế phòng thủ bị động. Mặc dù vẫn còn những tiềm lực không nhỏ, nhưng nhìn chung, quân đội Đức Quốc xã đã chịu tổn hại to lớn và sức chiến đấu của họ đã bước vào thời kỳ suy sụp và chỉ có thể phòng ngự kết hợp với một số trận phản công không lớn và hầu hết đều không thành công cho đến khi đầu hàng toàn bộ vào tháng 5 năm 1945. Chiến thắng này được xem là do lòng quả cảm của các chiến sĩ và sự triển khai đúng đắn của Bộ Chỉ huy Liên Xô cũng như sự phát triển của nghệ thuật quân sự Liên Xô khi ấy đã giáng cho quân thiết giáp Đức một thảm bại lớn nhất của họ. Trận thắng quyết định này hoàn toàn đem lại quyền chủ động chiến lược cho Liên Xô. Đại thắng ở trận Quốc Sơ cùng với những sự kiện cùng năm tại Ý và Bắc Phi đã chuyển đổi thế trận theo chiều hướng có lợi cho phe đồng minh, khiến cho sự toàn bại của đế chế Đức cũng như sự giải phóng nhân loại ra khỏi ách áp bức của chủ nghĩa phát xít chỉ còn là vấn đề thời gian. Bối cảnh lịch sử, tình hình chung trên mặt trận Xô Đức. Sau thất bại ở trận Leningrad và phải rút quân khỏi chiến dịch Kavkaz, mục tiêu đánh bại Liên Xô của kế hoạch Blau hoàn toàn phá sản. Chỉ nhờ những thắng lợi cục bộ tạm thời mà thống chế Erich von Manstein thu được trong cuộc phản công mùa xuân năm 1943 tại thượng lưu sông Đông, cùng những cố gắng duy trì các bàn đạp tại Spark, Demyansk, Donetsk, Vyazma và Taman, quân đội Đức Quốc xã mới có thể tránh khỏi sự thua trận toàn diện. Mặc dù vẫn duy trì ở mặt trận Xô Đức 204 trong tổng số 298 sư đoàn, nhưng chất lượng quân đội Đức Quốc xã không còn như những năm 1941, 1942.
thương vong đến hơn 3 triệu quân chỉ trong vòng 2 năm đã lấy đi của quân đội này những đơn vị thiện chiến cùng với một số tướng lĩnh dày dặn kinh nghiệm trận mạc như Walter von Reichenau, Karl Heinrich von Stilnagel, Eugen Richter von Skorbut, Friedrich Paulus. Chỉ tính riêng từ tháng 1 đến tháng 3 năm 1943, thương vong của quân Đức trên mặt trận phía Đông đã lên tới 689.260 người, trong khi chỉ bổ sung được 370.700 người. Trước hoàn cảnh đó, quân đội Đức Quốc xã đã phải điều động sang chiến trường Xô Đức 68 sư đoàn không thuộc thành phần lục quân như không quân dã chiến, quân bảo vệ, quân dự bị và cả quân của các nước đồng minh của Đức như Ý, Phần Lan, Rumani, Hungary. Trong bản báo cáo ngày 9 tháng 3 năm 1943, Thượng tướng Heinz Guderian, Tổng thanh tra các lực lượng xe tăng Đức đã viết: tiếc rằng hiện giờ chúng ta không còn một sư đoàn nào có đầy đủ sức chiến đấu. Bước sang năm 1943, Adolf Hitler hối thúc Bộ Chỉ huy tối cao quân đội Đức Quốc xã tìm cách để khôi phục lại thế trận, cố gắng giành lại quyền chủ động chiến lược đã mất. Một cuộc tổng động viên được đẩy mạnh từ giữa tháng 1 năm 1943, thậm chí cả những người trên 50 tuổi cũng bị gọi vào quân đội. Vào mùa hè năm 1943, quân số quân đội Đức Quốc xã tại mặt trận phía Đông đã là 4,8 triệu quân, chiếm 71% tổng số quân của quân đội Đức Quốc xã. Ngoài ra, các nước chư hầu của nước Đức Quốc xã cũng có 525.000 quân. Tổng số đơn vị phía Đức trên mặt trận Xô Đức tháng 6 năm 1943 có 232 sư đoàn, trên 54.000 pháo và súng cối, trên 5.800 xe tăng và pháo tấn công, gần 3.000 máy bay và 277 tàu chiến. Mặc dù đã rút nhiều binh đoàn lớn từ Tây Âu, Đông Âu và ngay cả trong nước Đức để điều sang mặt trận phía Đông, nhưng quân đội Đức Quốc xã vẫn không thể nào đạt đến quân số như mùa thu năm 1942 trước thời điểm diễn ra trận Stalingrad. Để tăng cường sức chiến đấu cho quân đội, nền công nghiệp chiến tranh Đức tiếp tục nâng cấp vũ khí, cải tiến phương tiện chiến tranh. Bộ Chỉ huy tối cao quân đội Đức Quốc xã đặc biệt chú trọng phục hồi sức mạnh của lực lượng xe tăng thiết giáp, cơ giới vốn đã từng làm mưa làm gió trên chiến trường Tây Âu với chiến thuật đánh nhanh, thắng nhanh, này đã bị què quạt nhiều trên chiến trường nước Nga. Năm 1943, sản lượng xe tăng của Đức Phát xít đã tăng gấp đôi so với năm 1942 từ chiến dịch Donetsk. Trong các sư đoàn xe tăng cơ giới của Đức trên chiến trường Xô Đức đã xuất hiện các loại xe tăng hạng nặng như con cọp, con báo và pháo tự hành Elephant đều thuộc loại mới nhất. Không quân cũng được trang bị các loại máy bay tiêm kích mới FW-190, máy bay tiêm kích chủ lực của Đức ME-109 được nâng cấp với các phiên bản ME-109G2 và ME-109G4. Bên cạnh các loại máy bay cường kích chủ lực Ju-87, không quân Đức cũng được trang bị thêm loại Henschel HS-129 ưu việt hơn. Quân đội Liên Xô sau các chiến dịch lớn tại Stalingrad, Kavkaz, Dnepr, Vyazma, Volkhov, mặc dù thu được những thắng lợi nhưng cũng chịu những thiệt thòi không nhỏ. Tuy nhiên, nhờ những cố gắng của người dân Liên Xô, nền công nghiệp quốc phòng đã hoạt động bình thường và tăng nhanh sản lượng. Đến ngày 1 tháng 7 năm 1943, tổng quân số của quân đội Liên Xô đã lên tới 6.442.000 người, trong đó 90% tập trung ở mặt trận Xô Đức, được trang bị 6.232 xe tăng hạng nặng và hạng trung, 99.000 pháo và súng cối, gần 2.200 dàn Katyusha, 8.298 máy bay chiến đấu. Nếu như vào tháng 3 năm 1943, quân đội Liên Xô chỉ có trong tay một lực lượng dự bị khá mỏng, với 4 tập đoàn quân 24, 46, 66 và dự bị 2, thì đến tháng 5 năm 1943, lực lượng dự bị này đã lên đến 10 tập đoàn quân bao gồm các tập đoàn quân binh chủng hợp thành dự bị, các tập đoàn quân bộ binh 24, 46, 53, 57 và 66, các tập đoàn quân xe tăng 1 và xe tăng cận vệ 5, các tập đoàn quân binh chủng hợp thành dự bị 2 và 3. Tập đoàn quân không quân 5 được tách ra từ tập đoàn không quân 4 và được điều động từ Kavkaz về lực lượng dự bị của đại bản doanh. Hình thế chiến trường. Tháng 3 năm 1943, sau khi Bộ Tổng tư lệnh quân đội Liên Xô Stavka phát động cuộc tấn công xuân hè 1943 nhằm đánh bật quân Đức về hướng sông Dnepr, phương diện quân trung tâm đã thực hiện kế hoạch đột phá qua Gomel, Novozhivsk, Unessa và Pochev tới Mogilev
Roslav và xa hơn nữa đến Orsha và Smolensk, đánh vào sau lưng cụm tập đoàn quân trung tâm của Đức. Cụm xung kích của chiến dịch này gồm tập đoàn quân xe tăng 2, tập đoàn quân 65 và một quân đoàn kỵ binh. Mặc dù cụm xung kích này đã tiến sâu từ 100 đến 120 km theo hướng Starodak, Novozhikov, Mogilev, đã tiếp cận phía bắc Novogorod, Seversky và tuyến sông Desna, uy hiếp các tuyến giao thông chủ yếu tiếp tế cho mặt trận của cụm tập đoàn quân trung tâm Đức. Tuy nhiên đến ngày 10 tháng 3 thì phương diện quân trung tâm của Liên Xô đã không còn lực lượng dự bị để phát huy chiến quả. Ngày 15 tháng 3, 9 sư đoàn của tập đoàn quân 2 và tập đoàn quân 9 Đức mở một cuộc phản công chiến lược đánh bại 2 sư đoàn trượt tuyết và 3 sư đoàn kỵ binh của Liên Xô trên khu vực phía nam Mogilev, Roslav. Ngày 20 tháng 3, quân Đức đẩy lùi kỵ binh và bộ binh Liên Xô về khu vực Shesk. Ngày 21 tháng 3, tướng Rokossovsky ra lệnh chấm dứt cuộc tấn công, chuyển phương diện quân trung tâm sang tư thế phòng ngự trên tuyến Mrsensk, Novosin, Sensk, Rinsk, tình hình mặt chính diện phía bắc của vòng cung Quốc Sở. Ở phía nam Quốc Sở, thất bại trong chiến dịch bước nhảy vọt và chiến dịch ngôi sao, phương diện quân Voronezh và phương diện quân Tây Nam của Liên Xô đã phải lùi về giữ tuyến phòng ngự từ Gaponovo qua Chefilovska, Belgorod đến Volchansk, hình thành chính diện phía nam của vòng cung Quốc Sở. Do kết quả các trận tấn công của quân đội Đức Quốc xã và các trận phòng ngự của quân đội Liên Xô sau chiến dịch Bryansk lần thứ nhất và chiến dịch bước nhảy vọt của quân đội Liên Xô không thành công, cụm tập đoàn quân trung tâm đã tạo được một khu lõm sâu vào tuyến phòng thủ của quân đội Liên Xô ở phía bắc Quốc Sở 70 km trong khu vực Lyudinovo, Mrsensk và Orian, cách thành phố Quốc Sở khoảng 100 km về phía nam. Cụm tập đoàn quân Nam của Đức đang chiếm đóng Kharkov, Belgorod, tiến sát thành phố Volchansk và cũng tạo lên một khu lõm thứ hai tại đây. Giữa hai chỗ lõm này là chỗ lồi Quốc Sở, một trận tuyến hình cánh cung nhô về phía tây có chiều dài trên 500 km. Trong vòng cung đó có hai phương diện quân Liên Xô, hai bên cánh cung cũng có hai phương diện quân và sau cánh cung đó là một phương diện quân dự bị như thường thấy trong chiến tranh. Các chỗ lồi lõm trên mặt trận đều chứa đựng những khả năng đánh vào hai bên sườn nhau của cả hai bên tham chiến. Địa hình khu vực Quốc Sở cùng các khu lân cận tương đối bằng phẳng với nhiều cánh đồng lúa mì rộng lớn xen kẽ những đồi thấp và các con sông nhỏ và nông. Đáng kể nhất chỉ có sông Oskol, Seim, Sona và Persion đều không rộng quá 100 mét. Mùa hè ở Trung Nga, trời khô ráo, ít mây và ít mưa, rất thuận tiện cho các việc triển khai các lực lượng trên bộ, phát huy tối đa hỏa lực của xe tăng, thiết giáp, pháo binh và không quân. Phía sau chỗ lồi Quốc Sở là vùng thảo nguyên mênh mông phía tây thượng lưu sông Đông mà quân đội Đức đã từng đi qua hồi mùa hè năm 1942 trong chiến dịch Blaus. Tóm lại, đây là một chiến trường quen thuộc đối với quân đội của cả hai bên. Về bối cảnh quốc tế, Hội nghị Casablanca họp tháng 1 năm 1943 giữa hai nước đồng minh chống phát xít là Hoa Kỳ và Anh đã đi đến thỏa thuận sơ bộ về việc sẽ mở mặt trận thứ hai tại Tây Âu trong năm 1943. Lục quân, hải quân và công nhân quốc phòng của cả hai nước đã chuẩn bị kỹ càng cho những hoạt động chiến lược. Tuy nhiên, đến tháng 4 năm 1943, phía Anh cho rằng chưa thể đổ bộ trực diện lên nước Pháp vì tại mặt trận Bắc Phi, quân đồng minh còn đang tiến hành cuộc công kích bao vây tập đoàn quân 20 của thống chế Rommel tại Tunis. Tháng 6 năm 1943, phía Anh thông qua tùy viên quân sự của Đại sứ quán Anh tại Moscow thông báo cho chính phủ Liên Xô biết các đồng minh có thể tiến hành một chiến dịch đổ bộ lên miền Nam nước Ý sau khi tiêu diệt tập đoàn quân 20 Đức tại Tunis ngày 12 tháng 5. Còn chiến dịch Overlord sẽ phải hoãn lại đến năm 1944 do chưa chuẩn bị đủ binh lực và vật chất. Chính phủ Liên Xô coi việc hoãn mở mặt trận phía Tây là một thách thức lớn về lòng tin của họ đối với các đồng minh phương Tây. Tại các cuộc điện đàm ngày 19 và ngày 27 tháng 6 năm 1943 với Tổng tư lệnh Liên bang Xô Viết Stalin, Thủ tướng Anh Winston Churchill nói rằng phía Anh đang có trong tay những tài liệu tin cậy về việc Hitler đã phải hoãn kế hoạch tấn công mùa hè năm 1943 tại mặt trận Xô Đức.
Trong khi đó, thì đến tháng 6 năm 1943, quân đội Đức hầu như đã hoàn tất việc tập trung binh lực cho chiến dịch thành trì. Tuy nhiên, phía Liên Xô cũng đã có trong tay các tài liệu của mình, cho phép nhận định rằng mùa hè năm 1943, quân đội Đức Quốc xã sẽ tổ chức chiến dịch tấn công lớn trên mặt trận Xô Đức và vị trí của nó không quá khó để xác định, đó chính là vòng cung Quốc sở. Hầu như tất cả các tướng lĩnh Liên Xô tại Bộ Tổng Tham mưu cũng như các tư lệnh phương diện quân đều thống nhất nhận định này. Khi trả lời bức điện của Stalin ngày 12 tháng 4 năm 1943 chỉ gồm một câu hỏi duy nhất cho biết ý kiến về hướng hoạt động chính của quân Đức trong mùa hè năm 1943. Kế hoạch và binh lực của các bên. Quân đội Đức Quốc xã. Kế hoạch. Sau khi các cuộc phản công thắng lợi của cụm tập đoàn quân Nam Đức trong chiến dịch Donetsk ngày 21 tháng 3 năm 1943, Bộ Tổng tư lệnh Lục quân Đức Quốc xã bắt tay vào việc soạn thảo một kế hoạch tấn công giành lại quyền chủ động chiến lược tại mặt trận phía đông. Tuy nhiên, quân đội Đức buộc phải lựa chọn hướng tấn công chính vì lực lượng của họ không còn mạnh như mùa hè năm 1942 khi Lục quân Đức Quốc xã và đồng minh có quân số và số lượng các sư đoàn cao nhất trên mặt trận phía đông. Sau khi xem xét kỹ, các hướng bị loại trừ là Leningrad do điều kiện khí hậu không thuận tiện với một nửa thời gian trong năm là mùa đông. Hướng Moscow cũng bị loại vì người Đức cho rằng binh lực phòng thủ chủ yếu của quân đội Liên Xô tập trung tại đây. Hướng cực Nam cũng không khả quan vì vướng hai con sông lớn là Don và Volga mà quân đội Đức Quốc xã với lực lượng mạnh hơn vào năm 1942 cũng không thể vượt qua được. Về hướng Tây Nam thì trong lãnh đạo quân đội Đức đã có những mâu thuẫn. Gunther von Kloss cho rằng với những kết quả đạt được hồi mùa xuân năm 1943 có thể giữ chặt hướng Kharkov, tập trung binh lực đánh vào sườn Bắc của vòng cung Quốc sở nhưng không nhằm phát triển về hướng Đông Nam mà tấn công lên hướng Đông Bắc. Trước mắt, dùng cánh quân của cụm tập đoàn quân Trung tâm và cánh phải của cụm tập đoàn quân Bắc để kiểm chế quân Liên Xô ở phía Tây Nam Moscow. Còn mũi tấn công chủ đạo sẽ từ khu vực Orion, Msensk, Bolkhov và Nudinovo tấn công lên hướng Đông Bắc và luồn vào Moscow từ phía sau. Binh lực còn lại của cụm tập đoàn quân Nam cũng sẽ tấn công Quốc sơ nhằm kiềm chế hai phương diện quân Liên Xô tại chỗ lồi này để cánh Bắc rảnh tay hoạt động. Hitler không bác bỏ hoàn toàn kế hoạch này, nhưng thấy rằng nếu để cả hai phương diện quân Liên Xô tồn tại phía sau cánh quân xung kích tấn công vào phía Nam Moscow sẽ là quá mạo hiểm. Ông cho rằng phải thanh toán chỗ lồi ở Quốc sơ trước tiên. Erich von Manstein cho rằng với lực lượng hiện có nên tập trung lực lượng để bảo vệ khu vực Donbass, Kharkov, Nikopol mà theo ông, mất khu vực này đồng nghĩa với việc sẽ mất cả Kiev và đồng nghĩa với thất bại. Erich von Manstein cho rằng với kinh nghiệm sử dụng xe tăng phòng ngự phản công trong các chiến dịch Kavkaz và Donetsk, cụm tập đoàn quân Nam sẽ đánh bại các cuộc tấn công tiếp theo của quân đội Liên Xô. Hitler chế trách Manstein thoái chí và ra lệnh cho ông này phải tham gia soạn thảo kế hoạch cùng với bộ tham mưu của quân đội Đức. Cuối cùng, quân đội Đức Quốc xã đã chọn vòng cung Quốc sơ để vạch kế hoạch chiến dịch. Tướng Heinz Guderian, tổng thanh tra lực lượng xe tăng Đức Quốc xã, đã bỏ ra 2 ngày, mùng 3 và mùng 4 tháng 5, trong thời gian diễn ra hội nghị các chỉ huy tối cao của Đức tại Munich để nghiên cứu các bức ảnh chụp từ các phòng tuyến phòng thủ của quân đội Liên Xô tại Quốc sơ và đi đến kết luận rằng cần tập trung tối đa lực lượng xe tăng thiết giáp để tăng thêm chiều sâu đột phá nếu người Đức muốn chứng minh cho các đồng minh phương Tây thấy rằng quân đội Đức Quốc xã vẫn còn đủ mạnh để đánh bại đối phương. Các bạn thân mến, đó mới chỉ là những bước chuẩn bị ban đầu của Đức Quốc xã nhằm chiếm lại ưu thế trên chiến trường. Đây cũng chính là bức tranh tổng thể về những hành động của quân đội Đức trước khi mở màn chiến dịch vòng cung Quốc sở. Một nỗ lực đầy quyết tâm nhằm lấy lại thế trận đã mất sau những thất bại nặng nề ở Leningrad và Moscow. Từ việc củng cố binh lực, tập trung khí tài đến lựa chọn chiến trường đầy tính toán, mọi hành động đều thể hiện ý chí quyết tâm cao độ của người Đức để xoay chuyển cục diện. Tuy nhiên, lịch sử sẽ cho thấy đây mới chỉ là khởi đầu cho một trong những cuộc đối đầu khốc liệt và quyết liệt nhất trên mặt trận Xô Đức. Đừng bỏ lỡ phần tiếp theo để cùng khám phá diễn biến sôi động và đầy căng thẳng của trận chiến này. Cảm ơn quý khán giả
đã theo dõi video phần 1 về trận chiến vòng cung Quốc Sơ. Hy vọng những thông tin trong video vừa rồi đã giúp quý vị hiểu rõ hơn về những chuẩn bị chiến lược của quân đội Đức trước một trong những trận đánh quyết liệt nhất trên mặt trận Xô Đức. Nếu thấy video lôi cuốn, đừng quên nhấn like, share cho bạn bè cùng xem và đăng ký kênh 4K Discovery để không bỏ lỡ những phần tiếp theo đầy kịch tính trong series video này. Mỗi bình luận và một lượt đăng ký kênh sẽ giúp cho ekip của chúng tôi động lực để có thêm những video hấp dẫn và chất lượng hơn. Hẹn gặp lại trong phần tiếp theo. Thân ái, chào các bạn.